Đây quý vị có thể thấy sau lưng hai cha con là biển nhìn từ chùa Linh Ứng của đảo Sơn Trà quý vị ơi. Đây, biển rất là trong và rất là xanh. Đây là những chậu hoa cũng như là cây cảnh được tiểu cảnh được trang trí ở nơi đây. Một cái sân, khoảng sân rất là rộng. Đây là tượng Phật cao nhất Việt Nam trên đỉnh chùa Linh Ứng của bán đảo Sơn Trà. Và bé xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị đã đến với kênh Từ A đến Z, khắp nơi đều là nhà. Thì quý vị có thể thấy là sau lưng hai cha con đó là bán đảo Sơn Trà thuộc thành phố Đà Nẵng. Thì Sơn Trà là một bán đảo với 3 mặt tiếp giáp với biển và một mặt tiếp giáp với thành phố Đà Nẵng quý vị ơi. Thì đây là một nơi có thể gọi là cảnh sắc thiên nhiên rất là hùng vĩ. Thì đây là nơi có thể nói là nơi tuyệt sắc do thiên nhiên ban tặng quý vị. Và đặc biệt hơn, trên bán đảo Sơn Trà còn có một ngôi chùa rất là linh thiêng, đó là chùa Linh Ứng, với một pho tượng cao nhất Việt Nam quý vị. Cao tương đương với một tòa nhà 30 tầng, là pho tượng cao nhất Việt Nam. Thì bây giờ hai cha con sẽ lên bên trên bán đảo Sơn Trà để tìm hiểu về bán đảo Sơn Trà nơi đây và những cảnh sắc nơi đây, và đặc biệt đó là đến với chùa Linh Ứng để tìm hiểu chùa và tham quan cảnh chùa, và đặc biệt đó là để tìm hiểu về pho tượng Phật cao nhất Việt Nam. Thì quý vị mời quý vị cùng theo chân hai cha con để cùng nhau lên chiêm ngưỡng vẻ đẹp này nha quý vị. Và trước mặt hai cha con đó là bán đảo Sơn Trà quý vị ơi. Bán đảo Sơn Trà thì 3 mặt đều giáp biển và một mặt giáp với thành phố Đà Nẵng quý vị ơi. Và bây giờ hai cha con sẽ lên khám phá trên bán đảo Sơn Trà cũng như là chùa Linh Ứng. Rồi quý vị có thể thấy đây là vịnh, xa xa kia là thành phố Đà Nẵng, và nước màu xanh rất là đẹp quý vị ơi, rất là trong. Và đây là những bãi biển có thể nói là rất là hoang sơ luôn quý vị. Và hai cha con đã tới cổng của chùa Linh Ứng rồi quý vị. Ngôi chùa có thể nói là linh thiêng, cũng như là mỗi người dân khi tới đây đều phải lên chùa để thắp nhang cũng như là để cầu may quý vị ơi. Đây, bây giờ hai cha con sẽ lên chùa, dạo một vòng chùa quý vị. Hai cha con sẽ lên chùa. Quý vị có thể thấy hôm nay Chủ nhật là rất là đông, xe vào xe ra rất là đông quý vị. Bây giờ hai cha con sẽ lên bên trên. Đây quý vị có thể thấy sau lưng hai cha con là biển nhìn từ chùa Linh Ứng của đảo Sơn Trà quý vị ơi. Đây, biển rất là trong và rất là xanh. Và hai cha con có thể phóng tầm mắt ra rất là xa quý vị. Biển Đà Nẵng cũng như là thành phố Đà Nẵng nhìn từ bán đảo Sơn Trà quý vị. Wow, rất là đẹp. Phải nói là Đà Nẵng là một trong những trung tâm du lịch bậc nhất của Việt Nam của chúng ta, rất là nổi tiếng quý vị ơi. Và đây tất cả là khung cảnh nhìn từ chùa Linh Ứng nha quý vị. Nhìn từ chùa Linh Ứng, hướng nhìn từ chùa Linh Ứng ra tới Biển Đông quý vị. Đi lên.
Và đây là những bậc thang đầu tiên hai cha con bước lên ngôi chùa Linh Ứng. Phải nói là một trong những ngôi chùa linh thiêng ở Đà Nẵng, nơi mà quý vị không thể bỏ lỡ khi đến với thành phố biển Đà Nẵng quý vị. Đây cũng như là những cái phong cảnh cũng như là cảnh quan ở đây, một phần là được con người trồng lên tạo ra và một phần là từ thiên nhiên. Hôm nay hai ba cho con đi dưới một cái được một ngày nắng rất là, nhưng mà nhờ như vậy thì hai cha con quay được những cảnh quay rất là sáng, rất là đẹp. Những cảnh quay rất là đẹp quý vị, rất là đủ ánh sáng để chiêm ngưỡng vẻ đẹp nơi đây quý vị. Mặc dù trời nắng có thể là đang rất là gắt quý vị. Bây giờ là 10 giờ, rất là đông. Hôm nay là chủ nhật rất là đông quý vị. Đây là chùa Linh Ứng. Đây, lối vào chùa quý vị. Và bây giờ hai cha con sẽ vào bên trong. Quay lại. Rồi, lên. Wow, hai cha con đã tới cổng chùa Linh Ứng quý vị. Rất là cao. Con trai nhìn thấy coi nắng quá. Hai cha con sẽ vào bên trong. Đây thì rất là đông. Rồi, đi ra xe thôi, ra xe thôi. Bước vào chùa thì hai cha con cảm nhận đầu tiên nó là rất là sâu sắc về những tiểu cảnh ở đây quý vị, được trang trí bài trí rất là đẹp luôn. Đây là những chậu hoa cũng như là cây cảnh được tiểu cảnh được trang trí ở nơi đây. Một cái khoảng sân rất là rộng, bài trí rất là nhiều cây bonsai quý vị. Một khoảng sân rất là rộng quý vị. Và đây là tượng của 18 vị La Hán quý vị. Đây, Khánh Hỷ La Hán. Đó là Khánh Hỷ La Hán quý vị. Đây là bố Đại La Hán và 18 vị La Hán đây. 18 vị La Hán. Mỗi bên đó là 9 vị để bài trí hai bên trước cổng chùa. Khoảng sân rất là rộng trước điện chùa quý vị. 18 vị La Hán này. Và đây là tượng Tôn Ngộ Không và chú Kỳ Lân quý vị. Chú Kỳ Lân trấn giữ hai bên cổng chùa. Ở bên trong thì mọi người đang đến viếng chùa cũng như là cúng bái thì không tiện quay phim chụp ảnh đâu quý vị ơi. Mình sẽ quay ở bên ngoài. Đi con, đi. Đây là khuôn viên của chùa, phải nói là rất là rộng, chứng tỏ là nơi đây được du khách rất là ưa chuộng cũng như là thăm viếng vào những dịp giống như là cuối tuần hoặc là dịp lễ Tết quý vị. Chỉ có những cái không gian rộng như vậy mới có sức thể chứa được
cái lượng du khách rất là đông. Nếu như một ngôi chùa mà không có khuôn viên như vậy, cũng như là được bố trí đẹp như vậy, cũng như là thì không thể nào mà có thể đủ chỗ cho lượng du khách đến dừng chân và nghỉ ngơi tại chùa quý vị ơi. Đây, rất là đẹp, rất là nhiều điện quý vị. Đại Hướng Mộc Kiền Liên Bồ Tát. Với cái nắng này thì hai cha con cảm nhận là sự nóng của, nhưng mà bù lại thì màu sắc video rất là chất lượng quý vị, rất là đủ ánh sáng. Đây. Hầu như là hai cha con đã rất là nhiều mồ hôi rồi quý vị. Có lẽ là hai cha con sẽ kiếm một góc nào đó và để nghỉ ngơi quý vị. Đây là một bản tượng đá được khắc chữ chùa Linh Ứng quý vị. Tọa lạc tại bãi Bộc, bán đảo Sơn Trà, nằm cách trung tâm thành phố Đà Nẵng 10 km về hướng đông bắc. Do Cố Hòa Thượng Thích Thiện Nguyện khai sơn. Chùa được khởi công xây dựng vào ngày 4 tháng 7 năm 2004 và khánh thành ngày 30 tháng 7 năm 2010. Có nghĩa là 6 năm quý vị. 6 năm. Chùa được xây dựng trong vòng 6 năm. Toàn cảnh chùa nằm trên một hình vững chãi, một khung cảnh bao la, sau lưng là núi, trước mặt là biển, mang vẻ đẹp thiên nhiên hiếm thấy quý vị. Đi. Đọc sơ lược về chùa quý vị. Đây là tượng Phật cao nhất Việt Nam, nhìn ra hướng ra biển Đông quý vị. Wow. Đây là Dù Lượng quý vị ơi. Quý vị có thể thấy trên bầu trời đó là mô hình thể thao Dù Lượng. Đây là tượng Phật cao nhất Việt Nam, trên đỉnh trên chùa Linh Ứng của bán đảo Sơn Trà, hướng ra biển Đông, như là hướng về những chiếc thuyền ngoài khơi đang đánh bắt xa bờ quý vị. Bây giờ hai cha con đang qua tượng Phật quý vị. Đây là cổng chùa. Con lợn đứng ngay chỗ đó đi, ngay chỗ cái sen cái bao quay kìa. Rồi. Rồi. Hai cha con qua tượng Phật quý vị. Đây là lối vào tượng Phật đây quý vị. Bây giờ hai cha con sẽ tìm hiểu tượng Phật cao nhất Việt Nam, tương ứng với tòa nhà 30 tầng quý vị. Đây là tượng Phật đây quý vị. Không biết có cầu thang lên bên trên hay không. Hai cha con sẽ leo lên cầu thang, leo lên tượng Phật quý vị. Đây. Đây là nơi thờ phượng cũng như là đây là sơ đồ chùa.
và không có lối lên quý vị ơi, chứng tỏ là ở đây chỉ tham quan ở đây thôi quý vị, không có lối lên bên trong. Đi. Rồi bây giờ hai cha con sẽ tiến ra ngoài quý vị. Thì quý vị nên đến đây một lần để chiêm ngưỡng vẻ đẹp của những kiệt tác của thiên nhiên và cũng như là cảnh quan của chùa. Thì cũng như là rất là đẹp quý vị. Một bên là núi, một bên là biển. Và bây giờ thì hai cha con sẽ xuống và về lại thành phố Đà Nẵng để tìm cái gì đó để ăn. Thì video đến đây là cũng đã dài rồi. Thì hai cha con bây giờ xin kết thúc video ở đây và xin chào và hẹn gặp lại. Ba Bum và bé Khánh An xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị đã đến với kênh Phượt A đến Z, khắp nơi đều là nhà. Kênh là nơi chia sẻ về những chuyến hành trình của hai cha con đến những vùng đất mới, tìm hiểu về văn hóa, ẩm thực và phong tục tập quán của người dân bản địa. Bên cạnh đó, kênh còn muốn gửi tới quý vị một thông điệp đặc biệt là dù ở bất cứ phương trời nào, khi có những người thân yêu nhất bên cạnh thì nơi đó sẽ là nhà của chúng ta. Nếu quý vị thấy video hay và ý nghĩa thì đừng quên để lại like và đăng ký kênh nhé. Và bây giờ hai cha con xin chào và hẹn gặp lại.